thì các bạn cho xà phòng vào đấy. Đấy, thì nếu mà thấy nó sủi bọt ra thì cái điểm đó nó đang bị thủng. Chào các bạn. Thì đây là một chiếc tủ lạnh này. Thì khi mà các bạn mở tủ lạnh ra mà không thấy nó mát. Đó. Khi mà mở ra không thấy nó mát nhá, mà quạt nó vẫn chạy. Đấy, thì một trong những cái nguyên nhân mà chúng ta nghi ngờ đến thì đó chính là cái khả năng là cái tủ nó hết ga. Vậy thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách mà chúng ta sẽ kiểm tra một cái tủ thì xem nó có phải hết ga hay không. Đấy, thì một cái tủ như này thì các bạn ra cái phía đằng sau của nó như này nhá, hoặc là các bạn dịch cái tủ ra để mình có thể ra được cái phía đằng sau của cái tủ. Đấy, thì nó có cái lốc ở đằng sau đây. Thì với cái lốc này thì các bạn thấy là nó có hai cái đường như này. Thế thì khi kiểm tra thì các bạn phải sờ vào cái lốc này nhé, để xem nó có chạy không. Chú ý là cái lốc nó nóng nên sờ cẩn thận. Thì khi mà thấy nó rung rung như này, đồng nghĩa việc là nó đang chạy. Cái lốc đang chạy nhá, thì chúng ta chỉ kiểm tra khi mà cái lốc nó đang chạy thôi. Vì nó không chạy thì nó không phải do nguyên nhân hết ga. Đấy, khi cái lốc nó chạy rồi thì các bạn sờ vào hai cái đường như này. Đấy, một cái lốc thường nó có một cái đường vào, một đường ra như này. Đấy, mà một cái đường cụt này không quan tâm nhé. Thì sờ vào đây, cái đường to này thì các bạn thấy là nó mát. Đấy, nó lạnh lạnh. Nó không lạnh nhưng mà hẳn, nhưng mà nó hơi lạnh lạnh. Và sờ bên này nó phải là nóng các bạn nhé. Sờ bên đường nhỏ nó phải là nóng. Thì cái tủ của chúng ta là nó đang còn ga bình thường. Thế còn nếu như mà các bạn sờ vào hai đường này mà nhiệt độ nó bằng nhau ấy, khi lốc đang chạy nhá, nhiệt độ bằng nhau, không nóng và cũng không lạnh, thì như vậy là cái tủ nó hết ga. Thế khi nó hết ga thì các bạn kiểm tra như nào. Thì khi mà nó chưa hết hẳn ấy, thì trong nó vẫn còn ga thì các bạn sử dụng cái xà phòng nhé. Xà phòng cho một ít nước vào, gọi là nước xà phòng ấy. Sau đó thì các bạn xóc nó lên, đánh tan cái bột ra, đánh tan cái nước xà phòng ra, và lấy cái bọt ở trên ấy, xóc thật kỹ, lấy cái bọt ở trên ấy cho vào những cái điểm như này. Đấy, các bạn nhìn các cái điểm mà nó có kiểu hàn như này này, với các cái điểm mà nó có cái màu khác này, đặc biệt là những cái điểm ở chỗ cái van cái lọc này, cái phin lọc này, nó có hai đầu đây. Đây các bạn này. Đấy, đầu này nhá, với cả đầu trên của nó đây, cộng với các cái điểm hàn như thế này. Cái điểm hàn như là trong cái đây, các cái điểm hàn như này. Đấy, thì các bạn cho xà phòng vào đấy. Đấy, thì nếu mà thấy nó sủi bọt ra thì cái điểm đó nó đang bị thủng. Mà đặc biệt là cái điểm nào nó có cái vết dầu loang ấy, kiểu như dầu nó loang ra ấy, thì đấy là những cái điểm mà có thể là sẽ bị rò. Thì các bạn thử cái nước xà phòng vào đấy thì sẽ thấy nó sủi bọt lên. Thì chúng ta kết luận là cái tủ của chúng ta nó bị rò ga và nó hết ga. Tất nhiên là nó cũng có những cái trường hợp là nó rò trên cái ngăn trên kia, nhưng mà cái trường hợp đấy nó ít hơn là nó rò những cái điểm mà mối hàn như này, các cái điểm mà nó có cái sự tiếp xúc như này, xanh xanh kiểu màu khác, hoặc là màu nâu nâu mà bị loang dầu ấy. Đấy, thì các bạn cho xà phòng vào đấy. Hoặc là các cái điểm như này nữa nhá, thì cái điểm này có thể là khi mà người ta hàn vào ấy, thì nó kín, nhưng bây giờ nó sẽ bị hở ra theo quá trình hoạt động. Thì cũng phải kiểm tra luôn nhá, bằng cách là cho xà phòng vào đấy. Thì nếu thấy nó sủi bọt, các bạn chú ý, nếu thấy nó sủi bọt nên thì đấy là nó bị hở cái điểm đấy. Thì cái này thì các bạn sẽ phải gọi thợ thôi, vì mình không tự làm được. Vì lạp ga với cả
thay thế cái xử lý cái phần xì cộng với nạp ga, nó là một cái hệ quá trình là tương đối là phức tạp và đòi hỏi cái tay nghề. Đấy, chúng ta chỉ kiểm tra để xác định cái nguyên nhân xem có đúng là nó hở ga hay không thôi. Đấy, thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video nhé.